Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Khi nhắc đến đồ chơi, chắc hẳn bạn sẽ liên tưởng ngay đến những món đồ cho trẻ em với giá chỉ từ vài chục cho đến vài trăm nghìn đồng. Nhiều lắm thì vài triệu là cùng. Vậy bạn sẽ phải kinh ngạc khi biết rằng có những món đồ chơi trên thế giới mà giá trị của nó lên đến hàng triệu đô la Mỹ. Đó cũng chỉ là những con búp bê, gấu bông hay là một quả bóng. Thế nhưng bạn có thể tán gia bại sản khi mua nó cho con em của mình. Nếu bạn đang thắc mắc về tính chân thực của những món đồ mà chúng tôi vừa nêu trên, thì hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 7 món đồ chơi mà trẻ em Việt không bao giờ được chơi vì quá khủng. 7. Gone Rocking Horse, hơn 13 tỷ. Đồ chơi con ngựa Rocking có một sức hấp dẫn mà dường như không bao giờ bị lỗi thời. Nó cũng là một trong những gia tài đồ chơi phổ biến nhất trong một gia đình, truyền từ cha sang con cháu. Thế nhưng trái ngược với phần lớn những con ngựa Rocking mà nhiều trẻ em trên thế giới sở hữu, có một chú ngựa được cho là đắt nhất thế giới. Các bạn có biết vì sao không? Đừng nghĩ ai đó quá điên rồ khi làm nguyên con ngựa đồ chơi bằng vàng nguyên khối. Đơn giản vì người ta có quá nhiều tiền thôi. Gone Rocking Horse là chú ngựa được làm bằng vàng rắn, có trọng lượng khoảng 30 kg, được thực hiện bởi nhà thiết kế Nhật Bản Ginza Tanaka. Thiết kế của con ngựa đồ chơi bằng vàng này là để tưởng nhớ sự ra đời của hoàng tử Hisahito của Nhật Bản vào năm 2006. Chủ sở hữu đặc quyền của nó là công chúa Blue Ivy Carter Knowles. Bố mẹ của cô bé là Beyoncé và Jay-Z đã trả 600.000 đô la Mỹ, hơn 13 tỷ đồng cho một phiên bản của con ngựa sang trọng này. Với con số 13 tỷ, có thể bạn sẽ mua được biệt thự ven Sài Gòn hoặc Hà Nội. Liệu ba mẹ bạn hay chính là bạn có dám bỏ tiền để mua con ngựa này về cho con cháu mình chơi? 6. Bugatti Baby 2, hơn 700 triệu. Sở hữu xe mô tô hay ô tô con là mơ ước của tất cả trẻ em Việt Nam. Chắc chắn bạn cũng đã từng như thế và có thể đã được ba mẹ dẫn vào công viên chơi về xe điện đụng hay lái ô tô. Rất vui đúng không nào? Và ngày nay, một chiếc ô tô đồ chơi dành cho các bé đã trở nên rất phổ biến, đa dạng nhiều chủng loại. Chúng cũng có thể di chuyển được nhờ động cơ điện với giá phổ biến vài triệu đồng một chiếc. Vậy nếu một chiếc ô tô đồ chơi có giá hơn nửa tỷ bạc, liệu bạn có dám mua? Chắc sẽ mua nếu bạn là một đại gia thực thụ. Đó chính là lý do vì sao mẫu siêu xe Bugatti Baby 2, đồ chơi dành cho trẻ em, đã nhanh chóng bán hết 500 chiếc giới hạn. Baby 2 có kích thước 1/2 xe thực, với động cơ có thể cho cả người lớn và trẻ em lái, với vận tốc 20 đến 45 km/h. Giá xe Bugatti Baby 2 là 30.000 euro, tương đương khoảng 760 triệu đồng mỗi chiếc. Một chiếc xe ô tô đồ chơi nhưng lại có giá đắt hơn cả một chiếc Honda Civic Type R. Thực sự là không phải đồ chơi nào cũng đều rẻ, phải không các bạn? 5. Gundam Fix Platinum, gần 6 tỷ. Gundam là bộ môn được giới trẻ trên thế giới rất yêu thích, trong đó có cả trẻ em Việt Nam. Để chơi được món đồ chơi này, bạn sẽ dùng kềm, kéo để các mảnh ghép được lấy từ trong hộp và ghép lại theo hướng dẫn để tạo thành một con robot hoàn chỉnh. Không biết bạn đã chơi món đồ chơi này chưa nhỉ? Với mức giá bỏ ra khoảng 300 đến 700 ngàn cho món đồ chơi này, có lẽ là khá cao so với mặt bằng chung thu nhập của các bậc cha mẹ Việt. Tuy nhiên, nếu bạn biết có một con robot Gundam được tính bằng tiền tỷ, có lẽ bạn sẽ bị choáng mất. Dựa trên thiết kế của Ginza Tanaka, nhà sản xuất đồ chơi Nhật Bản Bandai đã tạo ra một con robot sang trọng nhất, Gundam, một nhân vật nổi tiếng trong phim hoạt hình vào năm 2007. Đồ chơi Platinum Gundam Fix Robot có chiều cao 12,5 cm, nhưng nặng 1,4 kg do 89 bộ phận của nó được làm từ 1.400 g tinh khiết bạch kim. Đôi mắt của robot được làm bằng 0,15 carat kim cương và nó có giá 250.000 đô la, tương đương gần 6 tỷ đồng. Là một phép tính với thu nhập hiện tại của bạn thì mất bao lâu bạn mới tích góp đủ tiền để mua món đồ chơi này cho con em mình? Hãy comment câu trả lời của bạn bên dưới nhé. 4. Masterpiece Cube. Tất cả chúng ta đều biết về món đồ chơi có tên là Rubik và chắc hẳn đã có người dành hàng giờ để giải được khối đồ chơi trí tuệ này. Tất nhiên, hiện nay bạn có thể mua một khối Rubik bình thường với giá khoảng vài chục ngàn, đắt lắm thì vài trăm ngàn thôi. Nhưng nếu bạn là một người say mê đồ chơi này và muốn khoe mình có một chiếc ví to béo, bạn có thể cân nhắc đến Masterpiece Cube. Kiệt tác này là khối Rubik đắt nhất thế giới. Bạn đoán xem nó có giá bao nhiêu? Năm 1995, Masterpiece Cube được sản xuất nhân dịp kỷ niệm 15 năm bởi Fred Kuller và Diamond Cutter International. Đây là một món đồ chơi đầy đủ chức năng như một khối Rubik thông thường. Điều làm nên sự đặc biệt của nó chính là nó được làm bằng vàng 18 carat và thay vì dán mỗi bên có 34 carat ruby, 34 carat ngọc lục bảo và 22,5 carat thạch anh tím. Giờ thì bạn đã có đáp án với mức giá 2,5 triệu đô la, tương đương 60 tỷ đồng mà khối Rubik này đang nắm giữ. Hiển nhiên món đồ chơi này đã niêm phong một vị trí trong danh mục đồ chơi đắt tiền nhất thế giới và không khối Rubik nào khác có thể đánh bại nó.
3. Đường đua mini slot box 12 tỷ. Nếu như việc trải nghiệm không khí của một trận đua F1 chưa đủ làm bạn thỏa mãn, thì công ty chuyên sản xuất mô hình slot mod đã tạo ra một mô hình đường đua F1 mini với tỷ lệ 1:32. Toàn bộ những chi tiết trên đường đua thu nhỏ đều được vẽ bằng tay từ con người cho đến cây cối. Những chiếc xe F1 thu nhỏ cũng có thể chạy được nhờ hệ thống điều khiển điện tử, đường đua và các chi tiết có thể tháo rời và lắp ráp dễ dàng nhờ các khớp gai. Mặc dù được sử dụng tại giải đua F1, nhưng sơ đồ của đường đua thu nhỏ này hoàn toàn không giống với bất kỳ đường đua nào trên thế giới. Tuy nhiên, những chiếc xe trên mô hình được lấy ý tưởng từ những chiếc F1 thật, chẳng hạn như chiếc Ferrari số 5 của Sebastian Vettel hay chiếc Mercedes số 6 của Nico Rosberg. Slot mod cho biết các nghệ nhân cần ít nhất từ 3 đến 6 tháng để hoàn thành một đường đua thu nhỏ và 6 giờ để lắp đặt với đầy đủ các chi tiết. Nhưng liệu bạn có tin nổi, một đường đua điện slot mod như thế này có giá lên tới 500.000 đô la Mỹ, gần 12 tỷ đồng, tương đương với một chiếc siêu xe cơ đấy. Vậy bạn sẽ chọn món đồ chơi này cho con mình hay lấy một chiếc siêu xe? 2. Madame Alexander Erois. Búp bê dường như không hề xa lạ gì với bất kỳ bé gái nào, và theo mức độ giàu nghèo của ba mẹ thì những con búp bê được mua cũng có giá trị khác nhau. Chẳng hạn như Beyoncé hay Jay-Z đã chi hàng 80.000 đô la Mỹ, gần 2 tỷ đồng để mua một cô búp bê Mattel cho cô con gái Blue Ivy Carter của mình. Vậy con búp bê mắc nhất mà bạn mua cho con em mình có giá là bao nhiêu? Nếu bạn nghĩ búp bê Barbie có giá 300.000 đô la Mỹ là búp bê đắt nhất thế giới thì bạn đã nhầm to. Cô nàng búp bê Madame Alexander Erois còn có giá trị cao gấp 17 lần búp bê Barbie. Chỉ có 5 búp bê tồn tại trên thế giới. Vậy điều gì làm nên cái giá 5 triệu đô la Mỹ, tương đương 120 tỷ của nó? Đó chính là bộ quần áo và giày được thiết kế riêng bởi hãng Dior, túi xách tới từ hãng thời trang Catherine Bowman, được đính pha lê Swarovski và đến tận 9 carat kim cương. Và cuối cùng chính là những đường nét thiết kế trau chuốt tỉ mỉ với mọi con đoạn được làm bằng tay. Một con búp bê có giá trị bằng cả 2 căn biệt thự mới của Ngọc Trinh. Chắc chắn ở Việt Nam sẽ không có đứa trẻ nào may mắn được cầm trên tay em búp bê đắt giá này. 1. Smart Sky Soccerball. Hầu hết chúng ta đều là fan của bóng đá, kể cả những cô cậu nhóc, và chắc chắn trong gia đình bạn không thiếu một quả bóng để mọi người cùng tập luyện thể thao. Thế nhưng bạn có biết quả bóng đắt nhất thế giới là quả bóng nào không? Có thể như bạn sẽ nghĩ ngay đến quả bóng vàng dành cho các chân sút thiện xạ như Messi hay Ronaldo chẳng hạn, nhưng đó chưa phải là câu trả lời đúng đâu nhé. Có lẽ các bạn cũng biết, Nam Phi chính là thủ phủ của các loại kim cương. Chính vì thế mà Smart Sky, một thương hiệu trang sức nổi tiếng của Nam Phi, đã làm nên một sản phẩm độc và đắt theo đúng nghĩa. Để kỷ niệm kỳ World Cup 2010 được tổ chức ở quốc gia này, Smart Sky đã chế tạo quả bóng nặng hơn 2 kg và công ty đã phải mất 3 tháng để hoàn thành tác phẩm này. Tuy nhiên chẳng ai có thể xúc được quả bóng đặc biệt này bởi nó được khoác lên 2.640 viên kim cương đen, 6.620 viên kim cương trắng với tổng số 3.500 carat kim cương của Nam Phi. Những con số như thế có thể cho bạn đáp án về giá trị của quả bóng. Smart Sky Soccerball có giá khá sốc 20 triệu rand Nam Phi, tức 2,5 triệu đô la Mỹ và tương đương hơn 62 tỷ đồng Việt Nam. Liệu rằng chúng ta có mua nổi một viên kim cương, chứ đừng nói là nguyên quả bóng, phải không các bạn? Bạn ấn tượng với món đồ chơi nào nhất? Theo bạn có nên mua cho trẻ những món đồ chơi đắt tiền? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn với mọi người trong phần bình luận nhé. Nếu thích video hãy like và share để cho mọi người cùng xem. Và đừng quên đăng ký theo dõi kênh để là người đầu tiên được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!